chặn cơn đột quỵ và đau đỉnh đầu bằng bấm huyệt. Chào bạn. Ở các bài trước, tôi đã nói đến một số loại đau đầu thường xảy ra ở nhiều người như đau đầu trước trán, đau đầu thái dương hay đau nửa đầu, vân vân. Ở bài này, tôi sẽ chia sẻ với bạn một loại đau đầu nữa cũng thường xảy ra và đặc biệt là có thể có tình huống đặc biệt nguy hiểm đến tính mạng nếu không được kịp thời cứu chữa đúng cách. Đó là đau đỉnh đầu đi cùng với nguy cơ đột quỵ. Qua bài này, bạn sẽ hình dung được cách đối phó cho bản thân hoặc cho người thân đối với các cơn đau đầu dữ dội vùng đỉnh đầu, và nhất là bạn sẽ biết cách xử lý tình huống đặc biệt nghiêm trọng khi huyết áp đột ngột tăng vọt cùng với các dấu hiệu của một cơn đột quỵ đã, đang hoặc sẽ xảy ra. Trước hết, mời bạn cùng tôi hình dung lại một cách khái quát nhất về một số dạng đau đỉnh đầu thường gặp cùng với các nguyên nhân khác nhau, và dĩ nhiên cũng với các cách tiếp cận và giải quyết vấn đề khác nhau. Đau đỉnh đầu, trên thực tế đây là một tình trạng bệnh lý không hiếm gặp. Các cơn đau đầu có thể chỉ là âm ỉ nhưng cũng có thể rất dữ dội, có thể nhanh chóng kết thúc nhưng cũng có thể kéo dài đến hàng giờ, thậm chí vài ngày không dứt, và vì vậy mà gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống người bệnh. Dưới đây là một số nguyên nhân quan trọng, trực tiếp hoặc gián tiếp gây nên tình trạng đau đầu, mà trong đó dạng đặc biệt chú ý được đề cập đến ở bài này là đau đỉnh đầu. Tình trạng căng thẳng thần kinh, stress kéo dài. Căng thẳng thần kinh là nguyên nhân phổ biến nhất dẫn đến tình trạng đau đầu, cả chứng đau đầu một bên và đau đỉnh đầu. Các trường hợp này thường xảy ra đối với những người làm việc trong các môi trường áp lực, thiếu thời gian nghỉ ngơi thỏa đáng. Khi mà bạn phải chịu đựng một tình trạng thần kinh căng thẳng kéo dài, bạn sẽ phải chịu đựng những áp lực liên tục gây nên các cơn đau nhức xung quanh đầu. Khi đó, bạn có thể cảm thấy như bị một vòng dây quấn chặt quanh đầu. Ngoài ra, bạn cũng có thể cảm thấy đau ở cổ và gần sau đầu hoặc thái dương. Cơn đau đầu do bị căng thẳng thần kinh cũng có thể chỉ âm ỉ chứ không nhức nhói dữ dội, và trên thực tế nó thường ít nghiêm trọng hơn nhiều so với cơn đau nửa đầu. Do đó, mặc dù những cơn đau đầu này gây khó chịu, nhưng nhiều người bị đau đầu do căng thẳng vẫn có thể tiếp tục các hoạt động bình thường. Đau đầu do mất ngủ. Nếu có tình trạng mất ngủ, thiếu ngủ hoặc giấc ngủ thường xuyên bị gián đoạn trong thời gian dài, thì các cơn đau đầu có thể xảy ra ở bất kỳ ai. Các cơn đau đầu trong các trường hợp này thường là âm ỉ và kết hợp với cảm giác có sức nặng hoặc áp lực trên đỉnh đầu. Rối loạn tiền đình. Rối loạn tiền đình là một bệnh lý nguy hiểm liên quan đến chứng đau đỉnh đầu. Nếu bạn bị đau nhức đỉnh đầu kèm theo các biểu hiện như hoa mắt, chóng mặt, mất thăng bằng khi đứng lên, ngồi xuống, hay khi có các kiểu thay đổi tư thế khác và thậm chí mất kiểm soát các hành động của cơ thể, thì rất có thể bạn đã bị rối loạn tiền đình. Đau đầu vận mạch hay còn được gọi là hội chứng đau nửa đầu, migraine. Người bị đau đầu vận mạch cũng gây ra các cơn đau nhức trên đỉnh đầu, mặc dù nó cũng có thể xuất hiện hoặc di chuyển đến sau gáy hoặc một phần bên đầu, và thường gặp nhất là ở bên trái. Các cơn đau kéo dài từng cơn và có thể kèm theo buồn nôn, ói mửa. Người bệnh thường có cảm giác giật nhói như mạch đập ở trên đầu, đồng thời thường sợ ánh sáng, tiếng động và cơn đau đầu tăng khi vận động. Thiếu máu lên não. Khi cơ thể bị suy nhược, có bệnh lý tim mạch hoặc mạch máu bị chèn ép do bị thoái hóa đốt sống cổ, động mạch bị dị dạng, xơ vữa hay có máu đông. Cơn đau đỉnh đầu do bệnh này gây ra có tính chất âm ỉ, nhức nhối chứ thường không dữ dội. Ngoài ra, người bệnh có thể thường xuyên bị chóng mặt, ù tai, chân tay tê nhức và suy giảm trí nhớ. Hội chứng co mạch não có hồi phục. Hội chứng co mạch não có hồi phục là một tình trạng hiếm gặp khi các mạch máu trong não co lại, gây ra các cơn đau đầu sấm sét nghiêm trọng ở phía đỉnh đầu. Tình trạng này có thể gây đột quỵ, chảy máu trong não và các triệu chứng khác bao gồm suy nhược nghiêm trọng, co giật và mờ mắt. Đau đầu do tăng huyết áp. Huyết áp cao làm tăng áp lực máu, tác động lên thành mạch, gây nguy cơ xơ vữa động mạch hoặc giãn mạch máu, dẫn đến đau trên đỉnh đầu. Đau đầu do tăng huyết áp xảy ra khi huyết áp cao nghiêm trọng, gây ra áp lực tích tụ trong sọ. Cơn đau đầu này rất đặc biệt, đau dữ dội và thường kèm theo các tiếng ồn vù vù trong cơn đau. Ngoài ra, trong những tình huống như vậy, người bệnh thường bị lú lẫn, khó thở và mở mắt. Vậy, nếu gặp phải một trong các trường hợp nói trên, bạn sẽ phải xử lý như thế nào? Trên thực tế, các cơn đau đầu nhẹ hoàn toàn có thể được kiểm soát và xử lý tại nhà và thường không đáng lo ngại. Tuy nhiên, một số trường hợp đau đầu rất cần được hẹn gặp bác sĩ để thăm khám, lập kế hoạch điều trị và kiểm soát các tình trạng cơ bản. Cụ thể như: nếu bạn thấy các cơn đau đầu ngày càng tăng tần suất và tăng mức độ đau mà không thấy có dấu hiệu thuyên giảm;
Nếu các cơn đau đầu gây ảnh hưởng đến nhịp sống, thói quen sinh hoạt cũng như các hoạt động thường nhật của bạn, và nếu bạn đã áp dụng tất cả các biện pháp tự điều trị mà không thấy có hiệu quả. Ngoài ra, các trường hợp sau đây nếu xảy ra, bạn phải nhanh chóng đi bệnh viện hoặc thậm chí gọi cấp cứu ngay lập tức. Đột ngột đau đầu dữ dội mà không rõ nguyên nhân, hoặc đau đầu dữ dội mà cơ thể đang ở trong tình trạng suy nhược. Đau đầu mà bạn thấy có những dấu hiệu kém tỉnh táo, có sự nhầm lẫn hoặc phải cố gắng để hiểu lời nói của người khác. Đau đầu mà thấy có hiện tượng một bên cơ thể bị tê liệt hoặc suy yếu rõ rệt. Ngoài ra, hiện tượng này cũng thường xảy ra cùng với hiện tượng liệt mặt. Đau đầu mà bạn thấy mắt mờ, khó nhìn, khó nói hoặc nói lắp. Đau đầu mà bạn thấy buồn nôn hoặc nôn mửa dai dẳng kéo dài hàng giờ. Đau đầu mà bạn thấy mất thăng bằng, khó di chuyển bình thường. Và trầm trọng nhất là bạn đau đầu mà bị co giật, sốt cao, cứng cổ gáy hoặc ngất xỉu. Bạn có thể làm gì để có thể tự giảm hoặc tự điều trị đau đỉnh đầu? Trước hết là phải nói đến một liều thuốc tự nhiên rất có hiệu quả là giấc ngủ. Bạn nên cố gắng ngủ nhiều hơn và ngủ có chất lượng hơn, tức là ngủ đủ giấc, ngủ đúng giờ và ngủ sâu. Ngoài ra, bạn cần chú ý đến các biện pháp có tác dụng giảm căng thẳng tinh thần. Đồng thời, luôn luôn có ý thức duy trì tư thế tốt ngay cả khi ngồi để góp phần ngăn ngừa sự hình thành nhiều loại đau đầu. Bên cạnh chế độ sinh hoạt điều độ, bạn cần phải thực hiện một chế độ ăn uống khoa học. Bạn nên ăn nhiều rau xanh, hoa quả, uống nhiều nước, điều chỉnh lượng protein hợp lý, hạn chế chất béo, đồ uống có cồn và chất kích thích. Về vấn đề thuốc men, thông thường thì vũ khí đầu tiên chống lại cơn đau đầu sẽ là thuốc giảm đau không kê đơn, như một số loại có chứa acetaminophen như Tylenol hoặc Excedrin migraine nếu có các triệu chứng đau nửa đầu. Nếu các cơn đau đầu của bạn thường xuyên hoặc nghiêm trọng hơn, các bác sĩ sẽ có thể kê đơn thuốc hoặc có các liệu pháp có thể là Đông y, Tây y hoặc kết hợp cả hai. Các phương pháp điều trị sẽ khác nhau tùy theo nguyên nhân cơ bản. Chẳng hạn, đau đầu do căng thẳng có thể được điều trị bằng thuốc giảm đau theo toa. Chứng đau nửa đầu có thể được điều trị với cả thuốc ngăn ngừa và thuốc giảm đau tức thời. Thuốc Tiptans có tác dụng co mạch máu và giảm đau. Thuốc chặn beta, thuốc chống trầm cảm và thuốc chống co giật có thể được sử dụng để ngăn ngừa chứng đau nửa đầu. Đau dây thần kinh trầm có thể được điều trị bằng vật lý trị liệu, xoa bóp, chườm ấm, dùng thuốc chống viêm và thuốc giãn cơ. Đau đầu do tăng huyết áp thường xảy ra trong một trạng thái nguy hiểm được gọi là khủng hoảng tăng huyết áp, cần được điều trị cấp cứu ngay lập tức để giảm nguy cơ đột quỵ chảy máu não hoặc các tình trạng nghiêm trọng khác. Và trường hợp đau đỉnh đầu, đau đầu với tình trạng huyết áp cao vọt, đe dọa trực tiếp đến tính mạng như vậy, cũng chính là trọng tâm của bài tập hôm nay tôi muốn chia sẻ với bạn. Đó chính là bài tập xoa bóp bấm huyệt trị đau đỉnh đầu, hạ nhanh huyết áp an toàn và giảm nguy cơ đột quỵ cũng như các hậu quả tồi tệ khác. Cụ thể như sau. Trước hết, ta nói về đau đầu nói chung. Nếu bạn bị đau đầu bất kể vì nguyên nhân gì, cho dù bạn đã dùng thuốc giảm đau hay chưa, và cho dù bạn đang ở trong tình trạng nào, chỉ cần tự điều trị hay đang chờ gặp bác sĩ, bạn hoàn toàn có thể bấm huyệt để góp phần giảm đau và cũng góp phần giúp cơ thể nhanh chóng tự hồi phục. Tuy nhiên, tôi xin nói ngay rằng bài tập này không áp dụng cho phụ nữ có thai. Bây giờ, nếu bạn sẵn sàng, xin mời bạn chú ý theo dõi và nếu có thể thì cùng thực hành với tôi. Nếu đang phải chịu đựng các cơn đau hành hạ, có lẽ việc đầu tiên mà bạn muốn giải quyết được sẽ là làm thế nào để có thể giảm đau. Huyệt có công dụng cắt cơn đau bạn có thể áp dụng ở đây là huyệt hợp cốc. Bạn có thể xem lại huyệt hợp cốc trong video LI4. Huyệt hợp cốc là huyệt thứ tư nằm trên kinh thủ dương minh đại trường, nằm ở chỗ lõm trong hổ khẩu giữa xương bàn tay thứ nhất và thứ hai. Đây là vị trí huyệt hợp cốc. Nó nằm ở chỗ lõm trong hổ khẩu như thế này. Tuy nhiên, khi bạn khép chặt hai ngón tay, ngón cái và ngón trỏ vào nhau, huyệt hợp cốc sẽ nằm ở điểm nổi lên cao nhất như thế này. Trong Đông y, huyệt hợp cốc được gọi với cái tên là huyệt cắt cơn đau. Huyệt hợp cốc được áp dụng rất có hiệu quả trong việc điều trị các chứng bệnh có đau và rất đặc hiệu trong việc cắt các cơn đau như cơn đau đầu của bạn. Việc bấm lên huyệt hợp cốc cũng rất đơn giản. Cụ thể, ta có thể áp dụng phương pháp bấm mạnh và bấm sâu lên huyệt. Bạn có thể dùng ngón tay cái của tay này bấm lên huyệt hợp cốc của tay kia như thế này. Bấm mạnh và sâu. Cơn đau đầu của bạn càng mạnh thì bạn cũng bấm lên huyệt càng mạnh, miễn sao bạn có thể chịu đựng được. Mỗi cú bấm mạnh và sâu như vậy kéo dài khoảng từ 10 đến 15 giây.
Sau đó, bạn nhả tay ra và ngay lập tức chuyển sang kỹ thuật day nhẹ nhàng lên huyệt. Day như thế này cũng trong thời gian khoảng từ 10 đến 15 giây. Lặp đi lặp lại chu kỳ bấm mạnh vào sâu với day nhẹ nhàng như trên nhiều lần trong vòng khoảng vài phút, tức khoảng từ 3 đến 5 phút thì bạn đổi tay để bấm lên huyệt hợp cốc của tay còn lại, cũng với các kỹ thuật và thời gian tương tự. Sau khi đã bấm xong hai huyệt hợp cốc trên hai tay, cho dù sự thuyên giảm đau đầu của bạn như thế nào, bạn hãy chuyển sang bấm lên huyệt tiếp theo, đó là huyệt trí âm. Bạn có thể xem lại huyệt trí âm trong video BL67. Huyệt trí âm là huyệt thứ 67, là huyệt cuối cùng trên kinh túc thái dương bàng quang. Huyệt trí âm nằm ở vị trí trên đường ranh giới giữa da gan bàn chân với da mu bàn chân và cách góc ngoài móng chân út khoảng 0,2 thốn. Trong Đông y, huyệt trí âm cũng rất hay được áp dụng trong các chứng bệnh đau và đau cấp tính, chẳng hạn đau lưng cấp tính và đau đỉnh đầu. Cách bấm huyệt trí âm cũng rất đơn giản và cũng có nhiều cách tác động lên huyệt này, chẳng hạn như dùng vật có đầu thon nhỏ như đầu bút bi hay đầu cây đũa, hay dùng bút điện châm, vân vân. Tuy nhiên, ở bài tập này, tôi xin gợi ý bạn một cách tác động lên huyệt trí âm đơn giản nhất trong điều kiện không có dụng cụ hỗ trợ. Cụ thể là bạn có thể sử dụng đầu ngón tay cái, chân bên nào thì tay bên ấy, bóp mạnh lên huyệt trí âm. Hãy bóp mạnh và sâu, gây nên một cảm giác đau nhất có thể. Hãy bóp lên huyệt như thế này. Thời gian bóp liên tục như vậy kéo dài khoảng 10 đến 15 giây, rồi nhả tay ra trong vòng vài giây. Rồi lại tiếp tục lặp lại việc bóp mạnh từ 10 đến 15 giây và nhả tay ra trong vòng vài giây, vân vân, trong khoảng thời gian từ 3 đến 5 phút. Và bạn đổi bên, bóp lên huyệt trí âm của chân bên kia cũng với kỹ thuật và thời gian tác động tương tự. Hy vọng rằng với việc bấm lên các huyệt hợp cốc và trí âm như trên, bạn có thể làm dịu cơn đau và sức khỏe của bạn cũng sẽ được cải thiện một cách rõ rệt và nhanh chóng. Tuy nhiên, điều mà tôi rất muốn chia sẻ với bạn trong video này là khi mà bạn hoặc người thân của bạn bị rơi vào tình huống đặc biệt nguy hiểm là đau đỉnh đầu dữ dội đồng thời với các trạng thái mà y học gọi là co mạch máu não và trạng thái khủng hoảng tăng huyết áp. Cả hai trạng thái này đều có nguy cơ xảy ra đột quỵ, tức là chảy máu não. Khi đó, huyết áp tăng rất cao mà nếu bạn có máy đo huyết áp tự động thì sẽ thấy được các con số ở phía trên cùng là hơn 140, thậm chí đến gần 200 thì sẽ rất là nguy hiểm. Chẳng hạn như tình trạng của bệnh nhân này, khi đó con số này đã là 198, trong khi mà con số này ở người khỏe mạnh bình thường cũng chỉ loanh quanh ở khoảng 110 đến dưới 120. Tất nhiên, trong những trường hợp nghiêm trọng như thế này, tốt nhất là bạn phải nhanh chóng đến bệnh viện hoặc tìm gặp thầy thuốc để có những biện pháp can thiệp kịp thời. Tuy nhiên, trong thời gian chờ đợi được gặp thầy thuốc để đối phó với cơn đau đầu hành hạ, bạn vẫn có thể bấm lên các huyệt hợp cốc và trí âm cũng với những kỹ thuật và thời gian tương tự như trên. Ngoài ra, nếu thấy huyết áp tăng quá cao và đặc biệt là nếu thấy có những triệu chứng rất nguy hiểm như giảm sút sự tỉnh táo, giảm sút khả năng nghe, hiểu và diễn đạt, suy giảm các khả năng giữ thăng bằng hay di chuyển bình thường, hay thấy có các dấu hiệu sốt cao, co giật, vân vân mà còn chưa thể đến được bệnh viện hay gặp thầy thuốc, thì ngoài việc bấm huyệt như trên, nhất thiết bạn phải hành động để tự cứu bản thân hoặc người thân của mình bằng cách làm hết sức đơn giản như sau. Cũng với huyệt trí âm mà bạn vừa bấm hay bóp ở trên, bây giờ để có thể hạ huyết áp một cách an toàn và nhanh chóng, và đặc biệt là giảm được nguy cơ vỡ mạch máu não, tức là đột quỵ dạng vỡ mạch máu não. Cụ thể, bạn có thể sử dụng một dụng cụ đơn giản là một chiếc kim khâu hay bất cứ một vật nhỏ mà sắc nhọn nào, chẳng hạn như gai bưởi, gai bổ kết hay gai của một cây nào đó nếu bạn đang ở trong rừng. Bạn dùng dụng cụ đó châm lên huyệt trí âm, không cần châm quá sâu, độ sâu của kim châm chỉ khoảng hơn 1 mm là đủ. Sau đó bạn nặn ra một giọt máu nhỏ là được. Bạn hãy làm như vậy cho cả hai huyệt trí âm ở cả hai bên đầu ngón chân một cách tương tự nhau. Tuy nhiên, đối với gia đình có người tiểu đường mà có trang bị dụng cụ tự đo đường huyết thường xuyên thì rất có thể sẽ có một dụng cụ trích máu như thế này. Trong trường hợp đó, bạn có thể sử dụng nó để trích vào huyệt trí âm và nặn ra một giọt máu nhỏ tương tự như trên. Đây, tôi sẽ trích huyệt trí âm bằng cái dụng cụ như vậy, mời bạn quan sát. Đây là dụng cụ trích máu hay cũng có thể gọi là chiếc bút lấy máu. Lắp kim. Rồi, trích vào huyệt.
và nặn ra một chút xíu máu như thế này là đủ có hiệu nghiệm. Tất nhiên, nếu bạn có trích ra nhiều máu hơn một chút cũng không sao, miễn là đừng quá nhiều và cũng đừng quá ít, kém hiệu quả. Bạn hãy làm tương tự cho huyệt trí âm ở chân bên kia. Nếu bạn làm như vậy cho bản thân hoặc cho người thân của bạn, chắc chắn rằng huyết áp sẽ được khống chế và sẽ có xu hướng giảm. Nhờ đó mà giảm được nguy cơ vỡ mạch máu não, hoặc nếu đã vỡ mạch máu não thì cũng sẽ giảm thiểu được mức độ chảy máu não cùng với những hậu quả mà nó gây ra. Nhờ vậy mà khi đến được bệnh viện hay nhân viên cấp cứu đến nơi, hoặc đến khi gặp được thầy thuốc, thì các bước cứu chữa và điều trị tiếp theo của họ cho bạn hoặc người thân của bạn sẽ được dễ hơn và có hiệu quả cao hơn. Tóm lại, trong trường hợp đau đỉnh đầu, bạn nên bấm hoặc bóp lên các huyệt hợp cốc và trí âm. Riêng trong trường hợp đau dữ dội và ở trong tình trạng huyết áp cao vọt có nguy cơ đột quỵ thì bạn nên thực hiện thêm một thủ thuật nữa là trích nặn máu, cũng chính tại vị trí huyệt trí âm. Làm như vậy, bạn vừa có thể làm thuyên giảm được tình trạng đau đầu, vừa ngăn chặn được nguy cơ chảy máu não, hoặc nếu đã xảy ra đột quỵ thì chí ít cũng giảm thiểu được những hậu quả nặng nề mà nó gây ra. Chúc bạn mạnh khỏe. Cảm ơn bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại.